chắc đã quay đẹp đâu. Chịu. Bắt đầu mỏi tay rồi. Hai trường quá. Đừng gần lấy quá. Quanh nghiêng hẳn như này luôn, đỡ mỏi tay. Wow. Lấy gì nè nó hoài. Ốc cao không coi lấy không? Đem cái hình này gã vô lên. Chuẩn. Đấy, nó cho nó dắt em lên lắm. Bên kia đẹp hơn đúng không? Bên kia chắc chắn đẹp hơn. Thì 3D là vậy. Đó, 3D nè. 3D nè. Ja, vilken serie är det? Ja, apropå overdådet. Där jag var i Mỏi tay quá đi rồi. så var det en tagutagning på stranden. Och fick värsta. Shit, Wow.
เป็นcon thuyền để dài. Áo Việt Nam nè, áo dài Việt Nam nè. Wow. Làm cái sạc nước sạc. Quả đàn đẹp nè. Còn đang phun nước cơ. Còn đang phun nước. Không phải tiết kiệm này, tiết kiệm tán mình phải là duy trì thời gian là bao lâu không? Còn 5 phút nữa. Hay là ghê à, bỏ tò thời gian à. Chị quay nha. Kiểu up cái video lên 7 phút. Không, cái này là mình phải là nhẹ nhàng thôi chứ không chết. Đẹp đấy nhỉ.
cung chứ đâu phải chuyện đùa. Phải không? Kìa. cờ Việt Nam. Nó quyết định không ấy được, quay ra nó tự sướng.